Có bao giờ bạn khát khao được tôn trọng nhưng trong sâu thẳm lại sợ bị xem thường? Có bao giờ bạn muốn mình hơn mà không dám đối diện nỗi bất an khi phải đứng ngang hàng? Và có khi nào, ngay trong khoảnh khắc nỗ lực vươn lên, bạn không hề biết mình đang rời xa điều khiến mình vững chãi? Người đời thường nghĩ, cao thì quý, thấp thì hèn. Nhưng thử lặng một nhịp, một mái vòm lớn không nhờ phần đỉnh chạm trời, mà nhờ chân trụ âm thầm chịu lực. Một dòng sông sâu không nhờ sóng nổi, mà nhờ lòng sông hạ thấp mình để nước tụ về. Nếu chỉ muốn cao mà không muốn thấp, cái cao ấy đứng trên gì? Nếu chỉ muốn sang mà không chịu hèn, cái sang ấy bám vào đâu? Có một điều người đời ít dám nhìn. Chính nỗi sợ thấp mới khiến con người phải dựng mình lên. Và chính sự cố dựng ấy làm tâm không bao giờ yên. Có thể bao năm qua chúng ta không sai vì muốn tốt hơn, chỉ là đã lầm khi nghĩ rằng phải vượt lên trên người khác mới có thể đứng vững giữa đời. Nhưng nếu nền của mọi vững chãi không nằm ở phần trên, mà ở chỗ dám ở dưới, nếu điều giữ cho một người không đổ không phải là địa vị, mà là khả năng nhận mình nhỏ, thì khi ấy câu cổ ngữ không còn là nghịch lý nữa, mà như một tiếng gõ vào thói quen sâu nhất của nhân tâm. Sang phải lấy hèn làm gốc, và nếu gốc chưa từng được đặt, mọi cái sang chỉ là mái hiên treo lơ lửng giữa gió. Theo cổ thư còn truyền lại trong Đạo Đức Kinh, quý dĩ tiện vi bản, cao dĩ hạ vi cơ. Người đời thấy cao là quý, đạo lặng lẽ ở nơi thấp. Nước chảy về chỗ trũng, vì trũng nên tụ, vì tụ nên sâu, vì sâu nên không cản. Đạo không tranh vị trí, nên không ai tranh được với đạo. Mọi hình thể muốn đứng đều phải có điểm tựa ấy không bao giờ ở phía trên. Người đời thường nhìn vào phần hiển lộ, danh, vị, tiếng, quyền, nhưng phần quyết định sự bền lại ẩn nơi không ai ngợi khen. Chịu, nhường, lùi, hạ. Một triều đại mất không vì thiếu uy, mà vì quên nền. Một con người đổ không vì thiếu tài, mà vì thiếu chỗ để hạ mình. Bạn thử tự hỏi, khi được tôn lên, tâm có thực sự vững, hay phải giữ bằng nỗi lo bị thay thế? Đạo không đứng trên ai, đạo vận hành như đất, nâng vạn vật mà không nói mình nâng. Đất thấp nên núi mới cao. Nếu đất tự tôn mình cao hơn núi, núi lấy gì làm chân? Chính vì thấp mà giữ được cao, chính vì hèn mà dưỡng được sang. Hèn trong cổ nghĩa không phải là hạ tiện, mà là chỗ chịu ở dưới. Chịu ở dưới không phải vì yếu, mà vì biết. Mọi thế đứng nếu không có nền đều là thế treo. Người đời sợ bị coi thường nên dựng mình lên, nhưng càng dựng, càng phải giữ. Càng giữ càng mệt càng dễ ngã. Đạo thì khác. Đạo hạ xuống để không ai phải đẩy, hạ xuống để không ai cần lật, hạ xuống để mọi lực va chạm tự tan vào khoảng thấp ấy. Người biết mình ở dưới không bị xúc phạm bởi lời trên. Người biết mình là nền không tranh với phần nổi. Vì nền mà tranh nổi thì nền đã quên mình là nền. Có một nghịch lý rất khẽ mà người đời ít dừng lại nhìn. Chính khát vọng sang làm sang mong manh, chính sợ hèn khiến tâm không bao giờ an. Nếu đã chấp nhận làm đất, không ai có thể đẩy mình xuống thấp hơn nữa. Nếu đã nhận mình nhỏ, mọi sự tôn vinh chỉ như gió thoảng qua bề mặt. Bạn có thấy không? Khi không còn sợ thấp thì cao cũng không còn là gánh nặng. Người xưa truyền lại, biển sở dĩ làm vua trăm sông vì biết ở chỗ thấp. Không phải biển mạnh hơn sông, chỉ vì biển không từ chối vị trí dưới, nên mọi dòng đều tìm về. Người giữ vị trí cao mà không học cách hạ mình, chỉ giữ được quyền trong một thời. Người dám làm gốc giữ được lòng người trong nhiều đời. Sang không phải ở chỗ được ngẩng cao, mà ở chỗ không cần ngẩng vẫn vững. Sang không phải ở chỗ được tôn, mà ở chỗ không sợ bị xem thường. Và nếu một ngày mọi danh vị rời khỏi thân, người ấy vẫn còn nguyên, vì gốc chưa từng đặt nơi tiếng khen. Đạo không dạy người ta thấp để chịu thiệt. Đạo chỉ bày rằng muốn đứng bền phải có nơi để đứng, muốn cao lâu phải có nền sâu. Nếu chưa từng thật sự chấp nhận phần dưới thì cái gọi là trên chỉ là một tư thế. Còn khi đã hiểu rằng thấp là cơ sở của cao thì nghịch lý không còn nghịch. Chỉ còn lại một sự thật rất giản dị. Cái giữ cho sang không đổ không nằm ở phần được thấy, mà ở chỗ người khác không muốn nhìn. Và từ đây mạch đạo vừa hé, nhưng liệu chúng ta có đủ can đảm nhìn sâu vào phần mình luôn tránh? 1.
Không chịu làm nền thì mọi cao đều là thế treo. Người đời thường hỏi làm sao để đứng cao hơn. Ít ai hỏi mình đang đứng trên gì. Theo cổ thư còn lưu, Lão Tử từng dạy: muốn co phải giãn, muốn yếu phải mạnh, muốn bỏ phải giữ. Lời ấy không nghịch để gây lạ, chỉ ra một mạch vận hành. Mọi cái hiện ra đều nương vào cái bị xem nhẹ. Cao nương thấp, cứng nương mềm, sáng nương tối. Nếu một người chỉ muốn phần nổi mà không chịu phần chìm, thì cái nổi ấy không có chỗ để neo. Có một câu chuyện cổ: một người dựng nhà trên nền đá mỏng chỉ vì muốn nhìn thấy cảnh xa hơn người khác. Nhà dựng xong, tầm nhìn rộng thật. Nhưng mỗi đêm gió lớn ông không ngủ, không phải vì sợ gió, mà vì biết nền chưa đủ dày. Cao không làm ông yên, chính nền mới quyết định giấc ngủ. Bạn thử soi lại mình, khi cố giữ một vị trí là vì yêu vị trí ấy, hay vì sợ mất nền? Người không chịu làm nền thường phải dựng hình ảnh. Người không chịu nhận mình nhỏ thường phải chứng minh mình lớn. Chứng minh là một việc không bao giờ dứt, vì mỗi lần chứng minh xong lại xuất hiện một ánh nhìn mới. Nhưng người đã chọn làm nền không cần chứng minh. Nền không tự giới thiệu. Nền chỉ ở đó, và chính vì ở đó mọi thứ khác mới đứng được. Gốc nằm sâu dưới đất, không ai khen. Ngọn vươn giữa trời, ai cũng thấy. Một ngày đất rỗng, trời còn giữ được bao lâu? Luận điểm thứ nhất không nói về khiêm nhường như một đức hạnh, nó nói về cấu trúc của tồn tại. Không chịu ở dưới thì cái trên chỉ là một thế treo giữa khoảng không, và thế treo ấy sớm muộn cũng phải tìm nền. 2. Không dám ở dưới thì không giữ được trên. Có người giữ được địa vị, có người giữ được danh tiếng, nhưng rất ít người giữ được lòng người. Theo cổ nghĩa trong Đạo Đức Kinh, biển làm vua trăm sông, vì biết ở chỗ thấp, không vì uy, không vì lực, chỉ vì không từ chối vị trí dưới. Sông không bị ép phải chạy về biển, chúng tự tìm đến. Ở dưới không phải là mất, ở dưới là mở. Người ở trên mà không chịu hạ thì phải dùng lực để giữ. Dùng lực thì có đối lực thì có kháng cự. Kháng cự không hiện ra ngay, nó tích lại trong im lặng. Một ngày khi nền không còn ủng hộ, đỉnh tự rời. Bạn thử nhớ lại, những lần người khác rời khỏi mình là vì họ sai, hay vì mình đứng quá cao đến mức không còn nghe được tiếng nói nơi họ. Người xưa kể chuyện một vị tướng. Khi chiến thắng, ông xuống ngựa trước quân sĩ, đi bộ qua doanh trại, cúi mình nhặt từng mảnh áo rách của binh lính. Quân không vì sợ mà theo. Họ theo vì thấy mình được đặt ngang tầm. Đến khi thua trận, không ai bỏ ông, vì ông chưa từng đứng trên họ. Đỉnh núi cao không giữ được mây, thung lũng sâu mây tự về đậu. Ai muốn giữ người, trước phải giữ thấp. Sang nếu chỉ ở bề mặt sẽ phải nhờ ánh nhìn người khác. Nhưng sang nếu ở nền thì dù không ai gọi tên vẫn tự có trọng. Không dám ở dưới thì không giữ được trên, vì trên không tự đứng. Trên chỉ là phần được nâng, và phần nâng ấy luôn nằm nơi không ai muốn nhận. 3. Hạ mình không phải để được nâng, mà để không còn gì phải giữ. Có người chịu ở dưới, nhưng trong lòng vẫn đợi ngày được trên. Có người nói mình nhỏ, nhưng chỉ để được khen là khiêm. Đó chưa phải là nền, chỉ là một cách khác để đứng cao. Theo lời còn truyền của Lão Tử, người hợp với đạo không tự thấy mình cao, nên không ai có thể hạ. Không tự thấy mình công, nên công không rời. Không tự thấy mình lớn, nên lớn không mất. Hạ mình nếu còn ý muốn được nâng, thì cái hạ ấy vẫn có chỗ bám, còn bám thì còn sợ mất. Người thực sự làm nền không nghĩ mình đang làm nền, như đất không biết mình nâng vạn vật, như hơi thở không biết mình nuôi thân, chỉ vận hành, không giữ danh. Khi không còn giữ thì không còn gì để rơi. Bạn thử lặng nhìn, trong những lần mình nhường bước có phải vẫn mong người khác thấy? Trong những lần mình lùi lại có phải vẫn chờ một ngày được gọi lên? Nếu còn chờ thì tâm vẫn ở trên. Cửa mở không then, người đến không ngại. Chủ nhà không xưng chủ, khách quên mình là khách. Ở đâu không có trên dưới, ở đó không ai phải giữ. Hạ mình đến tận cùng không phải để đổi lấy sự tôn trọng, mà để thoát khỏi nhu cầu được tôn trọng. Khi không còn cần sang thì sang không còn là gánh. Khi không còn sợ hèn thì hèn không còn là nhục. Ở đó cao và thấp chỉ là vị trí tạm của hình thế, còn nên nằm ngoài mọi so sánh. Chỉ khi cái muốn hơn tan
thì cái ở dưới mới thật sự thành gốc. Và khi đã không còn gì phải giữ, mọi cái cao tự nhiên không còn làm người ta nghiêng ngả nữa. Minh triết không sinh ra để treo trên trúc giản, cũng không để đặt trong thư phòng. Nếu cao lấy thấp làm nền chỉ dừng ở lời, thì lời ấy chưa chạm đất. Trong một cuộc đối thoại thường ngày, khi ai đó nói trái ý bạn, tâm liền muốn phản bác, muốn giữ đúng, muốn giữ vị, muốn giữ mình không thua. Ngay khoảnh khắc ấy, bạn đang chọn đứng trên, thử một lần khác đi. Lặng xuống một nhịp, nhường cho lời người kia có chỗ vang. Không vì họ đúng, chỉ vì bạn không cần phải ở trên. Bạn sẽ thấy điều lạ. Khi không tranh cao, không ai phải hạ bạn xuống. Trong gia đình, người làm cha làm mẹ, nếu chỉ giữ uy, con cái sẽ giữ khoảng cách. Nhưng nếu dám nói một câu, ta cũng có lúc sai, khoảng cách tự rút lại. Không phải vì quyền giảm, mà vì nền đã mở. Ở dưới một bước không làm vai nhỏ đi, chỉ làm lòng người rộng ra. Nơi công việc, người giữ vị trí cao thường sợ bị thay thế. Nỗi sợ ấy làm họ khép kín. Khép kín làm người khác xa. Xa rồi, nền mỏng. Nếu thay vì giữ ghế, bạn giữ người. Thay vì giữ tiếng, bạn giữ tín. Thay vì sợ mất vị trí, bạn sẵn sàng đào tạo người kế tiếp. Bạn đang đặt nền và nền ấy không ai lấy được. Minh triết này chỉ hỏi một điều rất giản dị. Trong mỗi tình huống, bạn đang đứng ở phần nổi hay phần giữ? Bạn đang cố được nhìn thấy hay đang làm cho điều khác được đứng vững? Có một thực hành rất nhỏ nhưng đủ xoay trục đời. Mỗi khi muốn hơn, hãy hỏi, nếu mình ở dưới một bước, điều gì sẽ xảy ra? Mỗi khi sợ bị coi thường, hãy hỏi, điều đang bị chạm là giá trị thật hay chỉ là hình thế? Nếu chỉ là hình thế thì hạ xuống không mất gì. Người xưa không nói nhiều về khiêm nhường. Họ sống như đất. Đất không chọn hạt giống. Đất không chọn mưa. Đất chỉ nhận, vì nhận nên vạn vật lớn. Trong đời bạn có thể không cần trở thành biển, không cần trở thành núi. Chỉ cần trong một ngày có một lần bạn chọn làm nền thay vì làm đỉnh. Một lần thôi. Và để ý xem tâm có nhẹ hơn không. Minh triết không nằm ở việc hiểu rằng sang phải lấy hen làm gốc. Minh triết nằm ở chỗ khi bị đặt vào thế dưới, bạn không còn thấy mình nhỏ. Khi được đặt vào thế trên, bạn không còn thấy mình lớn. Ở đó, cao thấp chỉ là vị trí của việc làm, không phải giá trị của con người. Và khi giá trị không còn treo ở trên, cuộc đời tự nhiên không còn cần phải giữ quá nhiều. Đến cuối cùng, sang không phải điều cần giữ, hèn cũng không phải điều cần tránh. Chỉ có một câu hỏi rất khẽ. Nền của bạn đang đặt ở đâu? Nếu nền đặt nơi ánh nhìn, bạn sẽ sống trong chờ đợi. Nếu nền đặt nơi vị trí, bạn sẽ sống trong giữ gìn. Nếu nền đặt nơi so sánh, bạn sẽ sống trong hơn thua. Nhưng nếu nền đặt nơi chỗ dám ở dưới, mọi thế đứng đều trở nên nhẹ. Không ai đẩy được bạn xuống một nơi bạn đã tự chọn. Không ai lấy được điều bạn không còn bám. Theo cổ thư còn lại của Lão Tử, đạo không tranh mà không ai tranh được. Không vì đạo mạnh, chỉ vì đạo không đứng ở chỗ phải giữ. Cao lấy thấp làm nền. Câu ấy không để thuộc, cũng không để nói lại. Chỉ để soi. Soi xem trong một ngày rất bình thường bạn có thể hạ mình ở một chỗ rất nhỏ nào không. Không để được khen, không để chứng minh. Chỉ để xem tâm mình còn sợ thấp hay không. Nếu một lần bạn thử và thấy lòng không còn trao nghiêng giữa hơn thua, thì có lẽ bạn đã chạm được phần gốc. Còn nếu chưa cũng không cần vội. Đạo không ép ai xuống thấp. Đạo chỉ lặng lẽ ở đó như nền đất dưới chân. Và khi bạn sẵn sàng đứng vững, bạn sẽ tự tìm về. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.